Chào các bạn, hôm nay thì mình chia sẻ cho các bạn xem cái cách thức mà người thợ họ thay cái đồng hồ đo odometer, là đồng hồ đo của cái số dặm của cái xe nó đã chạy ra được bao nhiêu trên phiên bản xe này. Thì đây là phiên bản đời xe 2004 Toyota Avalon, là loại xe sang trọng nhất. Và đây là đời cũ nha các bạn, nhưng mà là những dòng xe Toyota Avalon là loại xe sang trọng nhất và cao cấp nhất. Như các bạn nhìn thấy bên trong nội thất nè, tuyệt đẹp nha, 2004, đầy đủ tiện nghi. Ghế được bọc bằng da rất là đẹp, vô lăng ốp gỗ cũng như là phần giải trí được ốp gỗ rất là đẹp. Các bạn biết không, thì khách hàng họ yêu cầu mình thay cái đồng hồ đo odometer trên phiên bản xe này. Tại ở bên trong đó các bạn, nó có là đèn, khi chạy về đêm họ không nhìn thấy là cái xe đã bao nhiêu dặm rồi. Các bạn xem lại đây, cái màn hình hiển thị nè, nó được bắt từ bên tay trái qua bên tay phải, rất là lớn. Đây là phía trước mặt mình bên tay trái này các bạn, chạy dọc qua bên tay phải có hệ thống compass, rồi lịch nè, rồi nhiệt độ bên ngoài, ngày tháng như các bạn nhìn thấy đó. Rồi bên tay phải thì chỗ đó là những cái thông tin về những cái đèn báo, rồi loa jet là dàn JBL. Bên góc trái bên góc phải có hết, các bạn thấy không, rất là đẹp. Thì hôm nay mình sẽ tháo ra nha, tháo cái phần tắp lô này ra, thì các bạn sẽ xem cái cách thức mình tháo ra như thế nào. Chủ yếu là mình sẽ thay ở đây nè các bạn, nó rất là tối, mặc dù mình bật đèn lên rồi, bật đèn về đêm nhưng các bạn không nhìn thấy đâu, có hơn 100 mấy chục ngàn dặm rồi, nó ngay chỗ này nè các bạn, nên khi họ chạy về đêm họ không có nhìn thấy. Bây giờ họ muốn thay thì mình phải tháo ra. Các bạn nhìn lại nè, phiên bản này rất là đẹp, ốp gỗ Avalon nha, 2004. Rồi trước khi mình làm đó, mình sẽ nói sơ qua cái luật là khi mình thay cái hệ thống odometer nói chung ở Mỹ đó, thì các bạn phải báo cáo với DMV là chỗ sở giao thông, hoặc là các bạn phải có cái tờ giấy. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là khi mình muốn thay cái này đó, chẳng hạn như phiên bản xe này mình vào trong dealer Toyota mình mua, thì ở dealer Toyota họ bán phụ tùng đó, họ sẽ lấy thông tin của cái xe này và cái số dặm hiện tại, rồi họ sẽ gửi cái thông tin đó đến chỗ cái nơi mà làm ra cái đồng hồ odometer này, thì họ sẽ cài đặt vô đúng cái số dặm và họ sẽ gửi cái mới lại nha. Thì cái cũ mình có thể vứt vào trong thùng rác. Nếu như mà các bạn thay cái loại đồng hồ điện tử như dàn này, hoặc là loại mà quay bằng số, thì cũng phải báo cho cái chỗ mà các bạn thay đồ phụ tùng nha. Hoặc là các bạn phải đến chỗ DMV, sở giao thông, các bạn phải báo cáo, cái đó là nhiệm vụ của các bạn. Còn nếu không, cái số dặm nó khác đi đó, khi các bạn bán xe nhiều khi sẽ gặp khó khăn nha. Rất là đẹp, đây là cái vô lăng của xe đây. Rồi thì bây giờ mình sẽ đặt máy, mình cho các bạn xem cái cách thức mình thay như thế nào cho phiên bản xe này. Đây là 2004 Toyota Avalon, là loại đồng hồ điện tử có dàn LED đèn ở phía sau.
Mình vừa nổ máy xe lên nè, mình đã cho các bạn xem qua. Cận cảnh cũng rất là chi tiết cái cách thức mà mình thay cái đồng hồ odometer này. Trên phiên bản 2004 Toyota Avalon này thì cái dặm bây giờ là 110.097 dặm trên phiên bản xe này nha. Rất là đẹp nha. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Mình hẹn các bạn ở video tới. Bye bye.